Xin chào các bạn, nhìn lên bản đồ châu Á, Nhật Bản là một chuỗi đảo nằm ngoài khơi Thái Bình Dương, sát rìa Đông Á. Đất nước này thì hầu như không có tài nguyên thiên nhiên, núi non chiếm phần lớn, lại thường xuyên hứng chịu động đất và sóng thần. Thế nhưng từ chính vùng đất gian khó ấy, người Nhật đã tạo ra một trong những nền kinh tế lớn nhất hành tinh. Từ sau Thế chiến thứ hai, họ đã biến đống tro tàn thành kỳ tích, xây dựng những tập đoàn toàn cầu như là Toyota, Sony, Honda hay là Panasonic. Trong suốt nhiều thập kỷ, Nhật Bản được xem là biểu tượng của sự thịnh vượng, của kỷ luật và công nghệ. Nhưng đến nay, phép màu Nhật Bản đang dần phai nhạt. Kinh tế nước Nhật bước vào một giai đoạn chững lại, thậm chí nếu như không muốn nói gọi là suy thoái. Nhiều người gọi đây là giai đoạn nghỉ mệt kéo dài. Đằng sau sự suy thoái đó là hàng loạt vấn đề. Dân số thì già hóa nhanh, đồng yên mất giá kỷ lục, lương thực tế thì giảm và chi phí sinh hoạt thì ngày càng đắt đỏ. Và trong đó, có hơn nửa triệu người Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc ở Nhật Bản cũng chịu ảnh hưởng trực tiếp không hề nhỏ. Kéo theo hơn nửa triệu người Việt Nam ở Nhật Bản là hàng triệu người Việt Nam đang sinh sống, đang làm việc tại quê nhà, phụ thuộc vào nguồn kiều hối đó. Để hiểu vì sao ngày hôm nay Nhật Bản lại chật vật và người Việt Nam phải chật vật thì chúng ta hãy nhìn vào quá khứ. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản đã bị san phẳng nhiều nơi. Thế nhưng chỉ trong vài chục năm, họ vươn lên trở thành nền kinh tế thứ hai thế giới sau nước Mỹ. Quãng thời gian những năm 70 đến những năm 90, người ta gọi Nhật là phép màu kinh tế châu Á. Nào là ô tô, nào là máy ảnh, nào là tivi, nào là xe máy. Cái gì mà hàng Nhật thì quý lắm. Cả thế giới ngưỡng mộ tinh thần làm việc, kỷ luật và trí tuệ của người Nhật Bản. Thế nhưng từ đầu những năm 90, khi mà bong bóng bất động sản và chứng khoán bị vỡ, thì Nhật rơi vào giai đoạn người ta gọi là những thập kỷ mất mát. Tăng trưởng thì chẳng thấy đâu. Người dân Nhật Bản thì quen với cuộc sống ổn định, không dám chi tiêu nhiều. Và từ đó đến nay, nền kinh tế nước Nhật cứ ì ạch, không thể bứt lên như xưa được nữa. Đến năm 2025, đồng yên Nhật một lần nữa lại xuống giá thảm hại. Có lúc 1 đô đổi được 153 yên, mức mà nhiều nhà đầu tư gọi là báo động đỏ và con số bây giờ vẫn đang tiếp tục dao động. Nguyên nhân là bởi ngân hàng Nhật Bản vẫn giữ chính sách tiền tệ siêu nới lỏng, nghĩa là lãi suất cực thấp, chỉ khoảng 0,5%. Trong khi Mỹ và châu Âu tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát, thì Nhật vẫn bình chân như vậy. Mục tiêu của họ là kích thích kinh tế, hỗ trợ doanh nghiệp, nhưng mặt trái là khiến đồng yên yếu đi. Đồng yên yếu đi thì sao? Đồng yên yếu thì quy đổi với tỷ giá ngoại tệ nó sẽ khác và như vậy là hàng hóa nhập khẩu sẽ đắt đỏ hơn. Nhật lại phải nhập khẩu tới 90% năng lượng và nguyên liệu thô từ nước ngoài. Nên đồng yên yếu đi nghĩa là giá điện, giá ga, giá xăng, giá thực phẩm tất cả đều tăng. Người Nhật đi siêu thị sẽ thấy rõ giá cả các thứ đều tăng, trong khi đó lương thì lại gần như đứng yên. Và từ đây thì những người Việt Nam đang ở Nhật Bản cũng bị ảnh hưởng. Theo thống kê đến cuối năm 2024, có hơn 600.000 người Việt Nam đang sinh sống tại Nhật Bản. Đây là cộng đồng người nước ngoài lớn thứ hai tại Nhật Bản, chỉ sau một cộng đồng mà gần như ở nước nào cũng lớn nhất, đó là Trung Quốc. Trong số này thì chủ yếu là người lao động trong các ngành như là sản xuất, chế biến thực phẩm, xây dựng, nông nghiệp, điều dưỡng và dịch vụ. Người Việt tập trung đông nhất tại các vùng như là vùng Kanto. Vùng Kanto là vùng có Tokyo, có Kanagawa, có Saitama. Vùng Kansai, đây là vùng có Osaka, Hyogo và các tỉnh công nghiệp như là Aichi, Gifu, Fukuoka. Phần lớn thì đi theo diện thực tập sinh kỹ năng hoặc là kỹ năng đặc định, thời gian khoảng từ 3 đến 5 năm. Lương cơ bản trung bình là từ khoảng 160.000 cho đến 200.000 yên một tháng, tương ứng với khoảng 25 cho đến 30 triệu đồng. Cái này là mình tìm được ở trên mạng Internet. Còn các bạn Nhật Bản có thể giúp cho một con số chính xác. Khi mà trừ ăn ở, thuế, bảo hiểm thì còn lại khoảng 100.000 yên để gửi về Việt Nam. Nói chung là mục tiêu của người Việt Nam sang Nhật rất rõ, sang Nhật để mà làm việc, để kiếm tiền để gửi về quê. Ở Việt Nam, nhiều gia đình đã xây được nhà, đã trả được nợ, đã cho con ăn học nhờ tiền của anh chị em gửi về từ Nhật Bản. Nói không sai thì hàng tỷ đô la Mỹ kiều hối mỗi năm từ Nhật đã chảy về Việt Nam, góp phần cải thiện đời sống của hàng trăm nghìn gia đình. Nhưng khi nền kinh tế Nhật Bản bị đuối thì người Việt chính là nhóm chịu ảnh hưởng rõ ràng nhất. Hãy phân tích từng yếu tố một. Thứ nhất là đồng yên mất giá. Ví dụ năm 2021 chẳng hạn thì 1 yên đổi được khoảng từ 210 cho đến 220 đồng Việt Nam, giờ chỉ còn khoảng 170 đồng. Nghe thì nó là không ăn thua lắm, nhưng mà với những người gửi 100.000 yên mỗi tháng thì số tiền về tay gia đình đã giảm từ hơn 21 triệu đồng xuống còn khoảng 16 triệu đồng. Tức là bây giờ tự nhiên bốc hơi mất 5 triệu một tháng và mất khoảng 60 triệu một năm. Chẳng khác gì là một năm mất khoảng 2 đến 3 tháng là làm việc không công. Đấy là cái tiền gửi về gia đình. Còn với những người đang ở Nhật thì sao? Giá cả ở nước Nhật nó tăng nên những người ở Tokyo, ở Osaka
tiền thuê nhà cũng tăng nhẹ, giá thực phẩm, xăng, điện đều leo thang. Một suất ăn ngày trước ví dụ như là 500 yên bây giờ lên 700 yên chẳng hạn. Một lon sữa cũng tăng thêm. Với người Nhật ở chính nước Nhật thì đó là một chút thay đổi. Nhưng với lao động nước ngoài, mỗi một đồng yên tiết kiệm được thì đều quý. Và bản thân những người Việt Nam ở Nhật Bản cũng đang phải chi tiêu nhiều hơn trên một mức lương mà gần như là không tăng. Thứ ba nữa là giờ làm thêm đôi khi bị cắt. Bởi vì khi mà doanh nghiệp Nhật Bản gặp khó khăn thì họ sẽ giảm sản xuất, kéo theo giảm ca làm thêm. Mà thực tế thì đây mới là nguồn thu chính của người lao động. Trước kia thì một thực tập sinh có thể làm thêm từ 30 đến 40 giờ mỗi tháng. Ngày nay thì làm thêm có khi chỉ được nửa quãng giờ đấy. Có người thì bị nghỉ luân phiên. Hãy hình dung, lương thì giảm, chi phí thì tăng. Thế nên nhiều người chật vật phải chi trả cho sinh hoạt. Và tiền gửi về Việt Nam cũng bị ít. Đã thế quy đổi bây giờ còn bị thiệt. Thế nên là không chỉ những người đang ở trực tiếp Nhật Bản gửi tiền về Việt Nam mới bị ảnh hưởng, mà gia đình của họ ở Việt Nam cũng bị ảnh hưởng. Thống kê có khoảng 2 tỷ đô la Mỹ kiều hối mỗi năm từ Nhật chảy về Việt Nam. Đặc biệt ở những vùng như là Nghệ An, Hà Tĩnh, Nam Định, Thái Bình, Quảng Bình, vân vân và vân vân. Đồng yên yếu đi, kinh tế Nhật Bản suy thoái thì tiền gửi về ít, đời sống của những gia đình ấy cũng eo hẹp hơn. Có gia đình từng nhận đều khoảng 20 triệu mỗi tháng chẳng hạn, bây giờ thì còn 15-16 triệu. Và hụt đi chỗ đấy thì kế hoạch xây nhà, kế hoạch trả nợ, kế hoạch cho con em đi học hoặc đầu tư cái nọ cái kia đều phải hoãn lại. Ở nhiều làng quê thì những căn nhà mái bằng khang trang, thậm chí nói là những cái căn biệt thự cũng không sai, từng được xây nhờ cho con đi Nhật giờ lại đóng băng bởi vì thiếu tiền gửi về. Những cái công ty môi giới lao động cũng gặp khó khăn hơn bởi vì người mới đi thì ít hơn, người cũ về nước thì lại nhiều hơn. Thế là cuộc sống của người Việt Nam tại Nhật Bản vốn không dễ, bây giờ lại khó hơn. Làm việc xa nhà, áp lực ngôn ngữ, văn hóa, thời tiết, tất cả đã là thử thách. Nay thì thêm kinh tế khó khăn. Nhiều người rơi vào cảnh nói không ngoa là chạy ăn từng ngày. Một số người phải làm thêm những công việc ngoài giờ như là phục vụ nhà hàng, rửa bát, giao hàng hoặc là làm ca đêm ở những cửa hàng tiện lợi để đủ cái KPI gửi tiền về quê. Từ đó thì tâm lý cũng bị ảnh hưởng. Một số người đang du học ở Nhật thì cân nhắc về nước sớm bởi vì học phí và sinh hoạt phí cũng tăng nhanh. Trong khi đó những người đã gắn bó nhiều năm cũng lo lắng. Nếu mà cứ suy thoái như thế này, liệu có nên ở lại hay là hãy chuyển sang nước khác? Dù vậy, điều đáng quý đó là cộng đồng người Việt Nam tại Nhật rất là đoàn kết. Tokyo, Osaka, Nagoya đều có những cộng đồng người Việt, những cái nhóm hỗ trợ lẫn nhau. Ai mất việc thì thường sẽ được giới thiệu chỗ mới, ai khó khăn thì có khi còn nhận được tiền giúp đỡ. Trong hoạn nạn thì tình đồng hương lại trở thành một điểm tựa lớn nhất, hy vọng là như vậy. Chúng ta đang nói đến những mặt tối và đương nhiên cái gì nó cũng có hai vấn đề của nó, hai mặt của nó. Với Nhật Bản họ cũng có một số mặt lợi. Đồng yên yếu có nghĩa là quy đổi so với ngoại tệ thì khách nước ngoài sẽ có lợi. Bởi vậy nên khách nước ngoài đổ đến du lịch Nhật Bản rất đông. Riêng năm 2024, Nhật đón hơn 30 triệu lượt khách quốc tế, con số kỷ lục sau đại dịch. Nhờ vậy các ngành du lịch, nhà hàng, khách sạn, bán lẻ, vận tải thì đều ăn nên làm ra. Và biết đâu đó lại là cơ hội cho người Việt. Nếu có tiếng Nhật thật sõi và biết kỹ năng, họ hoàn toàn có thể chuyển nghề và hưởng lương cao hơn. Chính phủ Nhật cũng đang mở rộng chính sách visa để giữ chân lao động nước ngoài vì họ hiểu rằng dân số trong nước đang giảm mạnh, dân số già đi quá nhiều và không có ai để mà làm nữa. Câu chuyện của Nhật cũng chính là một câu chuyện rất đáng suy ngẫm với cả người Việt Nam ở Nhật và người Việt Nam ở quê nhà. Kinh tế thế giới đó là luôn thay đổi, nhất là cái thời kỳ một vài năm trở lại đây. Không có nơi nào là thuận lợi hoặc là dễ làm ăn mãi mãi. Nhật Bản từng là thiên đường của lao động châu Á, nhưng giờ đã khác. Lương không tăng, đồng yên thì yếu, giá cả thì leo thang. Nên nếu chỉ trông vào làm thêm để gửi tiền về thì sẽ rất là rủi ro. Thay vào đó thì người Việt có thể đầu tư và cố gắng đầu tư vào kỹ năng, học tiếng, hiểu luật lao động để tự bảo vệ mình. Ai có năng lực, ai nói được tiếng, ai hiểu cách vận hành xã hội Nhật Bản, người đó sẽ trụ được, thậm chí phát triển hơn cả trước. Còn với những ai chuẩn bị sang Nhật cũng cần có những tính toán kỹ, chọn công ty uy tín, ngành nghề có tương lai và đừng quá tin vào những lời hứa sang Nhật Bản một cái là giàu ngay. Nhật Bản vẫn là một quốc gia đáng sống nhưng không còn dễ như 5 năm hoặc là 10 năm trước nữa. Kinh tế Nhật đang suy yếu, đồng yên xuống, giá cả tăng, dân số già, năng suất giảm. Nhưng đằng sau những con số đó cũng là cuộc sống của hơn nửa triệu người Việt Nam đang cố gắng từng ngày ở xứ sở hoa anh đào và hàng triệu người khác đó là những người thân của họ ở quê nhà Việt Nam chúng ta. Mỗi một đồng yên bị xuống giá, mỗi ca làm bị cắt, mỗi lần giá điện tăng đều thêm một nỗi lo. Nhưng cũng chính trong gian khó, người Việt Nam cần phải thể hiện được bản lĩnh của mình, cần cù, chịu khó và biết vươn lên. Chắc chắn rồi, suy thoái sẽ không kéo dài mãi. Khi Nhật phục hồi, những ai kiên trì, biết thích nghi sẽ là những người hưởng trái ngọt.
Còn nếu mà chỉ sống tạm bợ trông vào đồng tiền gửi về thì sẽ rất dễ hụt hơi trong một nền kinh tế đang thay đổi nhanh, không chỉ ở Nhật mà ngay tại chính Việt Nam chúng ta. Và biết đâu đó trong giai đoạn khó khăn này, người Việt Nam tại Nhật sẽ tìm một hướng đi mới, không chỉ là đi làm thuê mà là đi học hỏi, đi xây dựng tương lai bền vững hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Với những bạn đang sinh sống và làm việc tại Nhật Bản, chúc các bạn thành công. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.